Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến mới nhất của tập 127 Tuyệt thế đường môn, Hoắc Vũ Hạo dù mới là hồn thánh, vậy mà đã thành công ngưng tụ hồn hạch bằng tinh thần lực và mạo hiểm dung hợp nó vào mi tâm, trở thành người đầu tiên trong lịch sử làm được điều này. Sau quá trình đó, Hoắc Vũ Hạo tiến vào trạng thái nhập định sâu. Thời gian thấm thoát, 1 tháng trôi qua, Hoắc Vũ Hạo vẫn ngồi bất động trong hải thần các. Trong suốt 1 tháng này, Đường Vũ Đồng thường xuyên lén đến thăm hắn. Mỗi lần nhìn Hoắc Vũ Hạo nhập định, nàng lại cảm thấy tâm tình bình tĩnh, tu luyện hiệu quả hơn. Hôm đó, Đường Vũ Đồng lại đến thăm, nàng đang nghĩ ngợi mông lung về tình cảm của Hoắc Vũ Hạo dành cho Đông Nhi thì chợt cảm thấy hồn lực trong cơ thể mình mất khống chế. Đúng lúc này, Hoắc Vũ Hạo đột nhiên mở mắt, đôi mắt hắn sâu thẳm như tinh không, khiến Đường Vũ Đồng lập tức rơi vào ngây dại. Hoắc Vũ Hạo nhìn thấy nàng, trong cơn mơ màng, hắn thì thầm nói: "Đông Nhi." Hắn lơ lửng bay tới, ôm chầm lấy Đường Vũ Đồng, giọng nói đầy xúc động: "Đông Nhi, ta rất nhớ nàng, nếu đây là mộng, xin cho ta vĩnh viễn ngủ say." Bị ôm bất ngờ và nghe những lời đường mật đó, Đường Vũ Đồng sững sờ. Nàng nhận ra hắn chỉ xem nàng là hình bóng của Vương Đông Nhi. Một vị đắng chát dâng lên, nàng nhẹ nhàng buông tay, ánh mắt có chút lạnh lùng, thanh âm bình thản vang lên nói: "Thật là có lỗi, ta là Vũ Đồng." Câu nói này như sét đánh ngang tai Hoắc Vũ Hạo, hắn lập tức buông tay, lùi lại như bị điện giật, sắc mặt tái nhợt, hắn bối rối đáp: "Thật xin lỗi." Đường Vũ Đồng cũng khách khí nói thêm: "Ta mới phải xin lỗi, đã làm bừng tỉnh giấc mộng của ngươi, nhưng mà ta không phải nàng." Dứt lời, nàng cấp tốc quay người rời đi, không dám nhìn lại dù chỉ một chút. Nhìn theo bóng lưng nàng rời đi, Hoắc Vũ Hạo đứng đờ đẫn, nước mắt rơi xuống, hắn lẩm bẩm nói: "Nàng là Đường Vũ Đồng, không phải Đông Nhi của ta." Sau khi tỉnh lại, Hoắc Vũ Hạo đi tìm Nam Thu Thu để thực hiện lời hứa đi đến bí cảnh của Địa Long Môn. Nam Thu Thu đang bực bội vì bị leo cây cả tháng, nhưng vừa thấy Hoắc Vũ Hạo xin lỗi, cô nàng lập tức vui vẻ trở lại. Vậy là Hoắc Vũ Hạo liền đi nói chuyện này cho Bối Bối. Trong lúc cả hai trao đổi, Bối Bối cũng cập nhật tình hình chiến sự cho hắn biết. Kế hoạch của Hoắc Vũ Hạo là tấn công bản thổ đế quốc Nhật Nguyệt đã có hiệu quả, khiến địch phải chia quân, giảm áp lực cho đế quốc Thiên Hồn. Bối Bối nhờ Hoắc Vũ Hạo nhân chuyến đi này tiện thể tìm manh mối về Lam Ngân Hoàng và ghé Lạc Nhật Xâm Lâm thăm hai con gấu Đại Mao, Nhị Mao. Sáng hôm sau, Hoắc Vũ Hạo và Nam Thu Thu chính thức lên đường. Trên đường bay, Nam Thu Thu không ngừng kêu chán, vậy là Hoắc Vũ Hạo liền nảy ra ý giúp cô tu luyện tinh thần lực. Hắn vừa nói, ta có cách này, thì đã liền đột ngột dùng áp lực tinh thần cực mạnh của mình đẩy lên con gái nhà người ta, khiến Nam Thu Thu suýt rơi khỏi hồn đạo khí phi hành. Trước tình hình đó, Nam Thu Thu hét lên: "Người điên rồi sao? Muốn mưu sát à?" Sau vài lần bị hành, Nam Thu Thu tức giận nhưng lại bị Hoắc Vũ Hạo khích tướng: "Ta tưởng ngươi kiên cường, ai ngờ cũng chỉ chịu được có vậy." Cứ thế, Nam Thu Thu lập tức mắc bẫy, nghiến răng chịu đựng. Hoắc Vũ Hạo bắt đầu tăng áp lực từ từ. Thời gian trôi qua, Nam Thu Thu cắn răng chịu đựng, toàn thân run rẩy, vảy rồng cũng dần hiện ra, thậm chí hộc tiết canh mấy lần, nhưng nàng quyết không bỏ cuộc. Sau nửa canh giờ, khi Nam Thu Thu gần tới giới hạn, Hoắc Vũ Hạo mới thu lại áp lực, khiến nàng ngất đi. Lúc bấy giờ, hắn đưa Thu Thu vào vong linh bán vị diện để hồi phục. Một mình bay đi, Hoắc Vũ Hạo phát hiện ra hồn hạch mới, giờ đã giúp hắn lên cấp 76, khiến hắn hồi phục hồn lực và tinh thần lực nhanh như tốc độ tiêu hao, về cơ bản là bay không mệt. Vài ngày sau, Hoắc Vũ Hạo đã có mặt ở Long Thành, nơi này hiện đã bị đế quốc Nhật Nguyệt chiếm đóng. Đi dạo quanh một vòng, hắn kinh ngạc khi thấy thành thị vẫn bình yên, không hề bị phá hủy. Hoắc Vũ Hạo quyết định vào một tử quán nghe ngóng, một nữ tử áo vàng cho biết, quân Nhật Nguyệt vào thành, không sát nhân đoạt của gì cả, bọn họ còn cho thương nhân đến tặng đồ cho các quý tộc. Hoắc Vũ Hạo thấy chuyện quá lạ, ban đêm liền đột nhập vào phủ thành chủ, hắn nghe lén được cuộc họp của tên thành chủ hồn đế và đám thương nhân, bọn thương nhân báo cáo. Giới quý tộc ban đầu kháng cự, nhưng sau khi được tặng máy sưởi và các hồn đạo khí tiện lợi, bọn họ bắt đầu thích thú. Tên thành chủ nghe vậy thì cười đắc ý nói: "Nguyên soái không sai, cứ để bọn chúng quen với cuộc sống tiện nghi của hồn đạo khí, bọn chúng sẽ không thể rời bỏ chúng ta. Đây là hồn đạo khoa kỹ thẩm thấu, là dương mưu không đánh mà thắng, ha ha." Đứng ngoài cửa sổ, Hoắc Vũ Hạo toát mồ hôi lạnh. Hắn nhận ra đây là một chiến lược đồng hóa đáng sợ, dùng sự tiện lợi để chinh phục trái tim người dân, khiến họ tự nguyện quên đi đất nước cũ. Sáng hôm sau, Nam Thu Thu tỉnh lại, cả hai đến một tiệm vải, điểm liên lạc bí mật của Địa Long Môn và gặp mẹ của Nam Thu Thu là Nam Thủy Thủy. Bà cho biết đế quốc Nhật Nguyệt đã thanh tẩy các tông môn hồn sư. Thiên Long Môn, đối thủ cũ của Địa Long Môn, đã anh dũng chiến đấu đến cùng. Môn chủ lão Thiên Long chiến tử, con trai Ngọc Thiên Long mất tích. Nam Thủy Thủy vô cùng hối hận vì đã không kề vai chiến đấu cùng họ. Sau đó, Nam Thủy Thủy dẫn hai người đến tổng bộ Địa Long Môn đã bị niêm phong. Bà nói, bên dưới là một hàn tuyền, nhưng sâu hơn nữa là một động phủ bí mật. Nhiệt độ bên trong cực kỳ thấp, ngay cả phong hào đấu la cũng không chịu nổi. Tổ tiên từng lấy ra được một mảnh kháng thạch, nghi là kim loại hiếm thuộc tính băng. Nói đến đây, bà nhìn Hoắc Vũ Hạo rồi chậm rãi cất tiếng: "Ngươi có cực hạn băng, có lẽ vào được. Nếu nó hữu dụng, cứ lấy hết đi, coi như là chút quà của Địa Long Môn dành cho Đường môn." Ngay khi đến gần, Hoắc Vũ Hạo đã cảm thấy vũ hồn băng đế của mình phản ứng mãnh liệt. Hắn gật đầu, kích hoạt băng hoàng hộ thể, rồi nhảy thẳng xuống hàn tuyền, bắt đầu cuộc thăm dò bí hiểm.
Đến đây thì cũng hết tập 127 Tuyệt thế đường môn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.